Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Một đêm sau kỳ nghỉ, quản lý ký túc xá gửi thông báo trong nhóm, nói trong trường học có hung thủ giết người lẻn vào. Nửa đêm, cảnh sát sẽ đến khám xét từng phòng một. Khi cánh cửa bị gõ, điện thoại của tôi đột nhiên nhận được tin nhắn, đừng mở cửa, cảnh sát sẽ không làm việc một mình. Thông báo cũng có vấn đề, người gửi thông báo có thể không phải là quản lý ký túc xá. Tin nhắn được gửi từ 116 ở tầng dưới. Tôi vội vàng hỏi lại cô ta, cảnh sát, vừa từ dưới cậu đi lên, chỉ có một mình sao? Cô ấy cũng trả lời tôi, đúng vậy. Tôi thấy 108 ở đằng trước mở cửa, rồi sau đó cậu ta biến mất. Nói xong, cậu ta còn gửi cho tôi một ảnh chụp màn hình cuộc trò chuyện của cậu ta với 108. Trong cuộc đối thoại, đối phương đúng là đã nói với cậu ta, lúc mở cửa chỉ có một người cảnh sát. Sau đó bất kể 116 gửi tin nhắn cho cậu ta như thế nào, cậu ta cũng không trả lời gì cả. Thật sự quá đột ngột rồi, bởi vì phía trước rõ ràng còn nói chuyện rất tốt. Tiếng gõ cửa bên ngoài vẫn tiếp tục, tôi cũng cảm thấy có gì đó không ổn. Nếu bên ngoài là cảnh sát, sao anh ta không nói gì? Cho nên tôi thật sự không đi mở cửa. Trả lời 116 bằng tin nhắn, không thể nào mà hung thủ có thể giả làm cảnh sát được chứ. Cậu ấy lại trả lời tôi, cậu xem nhóm đã bị cấm chat rồi, chắc chắn có vấn đề. Tôi quay lại ký túc xá xem. Quả nhiên tin nhắn cuối cùng dừng lại ở thông báo có cảnh sát điều tra. Tin nhắn này là do quản lý ký túc xá gửi. Tôi bấm vào ảnh đại diện của bà ấy, gửi cho bà ấy tin nhắn riêng, cho hỏi gì đang gác cổng ký túc xá phải không? Người đến nhà lục soát có phải là cảnh sát không vậy ạ? Nhưng người quản lý không trả lời tôi. Để xác minh những gì 116 nói, tôi đã liên lạc với một bạn học khác sống ở 122. Không ngoài dự liệu, cậu ta cũng không trả lời tin nhắn, điện thoại cũng không trả lời, như thể đã biến mất. Đồng thời, tiếng gõ cửa cũng ngừng lại. Quả nhiên có vấn đề. Nếu cảnh sát này là thật, vậy chắc chắn hắn sẽ có danh sách biết ký túc xá nào có người không? Thay vì gõ cửa và bỏ đi khi mà không ai trả lời. Nhưng lúc này, quản lý ký túc xá trả lời tin nhắn của tôi, đương nhiên là cảnh sát rồi, phải mở cửa ra nhé, nếu không sẽ xảy ra chuyện lớn. Câu nói này của bà ấy quá đột ngột rồi. Phản ứng đầu tiên của tôi là nghĩ bà ấy thật sự là quản lý ký túc xá sao? Đúng lúc này 116 lại gửi tin nhắn cho tôi. Tôi đã xem qua các nhóm khác liên quan đến trường học, được biết không có thông báo nào về việc cảnh sát đến khám xét phòng. Vì vậy, tôi đoán rằng hung thủ là có thật, nhưng cảnh sát đến nhà là giả. Tôi suy nghĩ một chút cũng trả lời cho 116 mấy tin nhắn. Tôi đã kết nối với quản lý ký túc xá rồi, nhưng bà ấy hoàn toàn không có ý lên xem, còn nói tôi mở cửa và đi ra ngoài. Tôi nghi ngờ bà ấy đã bị giết, kẻ giết người đang dùng điện thoại của bà ấy, cho nên mới chỉ có ký túc xá gửi thông báo được. Tôi sẽ gọi cảnh sát, cậu cũng giúp tôi gọi cảnh sát. Cô ấy cũng trả lời tôi, được, vậy tôi cũng liên hệ xem có ai trên lầu có thể cứu chúng ta không. Thông qua 110 nói chi tiết tình hình với tổng đài viên, bên kia nói đã xác nhận, sau đó sẽ có cảnh sát địa phương liên lạc với tôi. Sau khi cúp điện thoại, tôi thấy rằng 116 đã kéo một nhóm, bên trong trừ cậu ta, còn có hai bạn học 305 và 311. Họ giống tôi, tất cả đều từ chối cái gọi là yêu cầu mở cửa của cảnh sát. Nhưng sau đó, 305 lại đột nhiên hỏi, mọi người có biết tên phạm nhân này rốt cuộc là chuyện gì không? Điều này đã làm khó mọi người rồi, không ai trả lời. 305 tiếp tục giải thích, tôi đã kiểm tra trang web chính thức của trường, thông báo và tin tức địa phương, không tìm thấy gì cả. Cho nên nếu thật sự có tên hung thủ nào đó, nếu đó là sự thật, chẳng lẽ hắn phá cửa vào còn khó sao? 116 lại hỏi lại, chẳng lẽ không vất vả sao? Phát ra âm thanh quá lớn, thu hút người khác thì sao? Hơn nữa mọi người thử nghĩ xem, còn những người đã biến mất thì giải thích như nào? Mặc dù chúng ta chỉ là tạm thời chuyển tới, mọi người một ký túc xá, nhưng mọi người đều có bạn học quen biết nhau. Bây giờ có thể liên lạc với họ không? Nghi ngờ này là hợp lý, bởi vì tôi thực sự không thể liên lạc với bạn học 122. Nhưng 311 lại đột nhiên chất vấn, vậy tại sao bạn không thông báo cho học sinh từ tầng 4 trở lên? Tôi đã bị sốc, vội vàng nhắn tin hỏi 116, không phải cậu đã thông báo cho mọi người cậu biết sao? Nhưng lại nhận được tin nhắn từ 311 cậu ta không có, cậu ấy chỉ thông báo cho ba chúng ta thôi. Nhưng tình cờ tôi biết các bạn học ở 407 và 516. Tôi đã nói chuyện với họ, họ cũng là bạn bè với 116, nhưng không được thông báo. Đó là tại vì sao? 305 cũng nói không khoan nhượng. Vì vậy, tôi vừa nãy mới đề xuất, vấn đề đó thật sự có hung thủ giết người sao? Hay vẫn luôn là cậu làm mọi chuyện? Cái quái gì vậy? Nhưng 116 vẫn im lặng, không có đưa ra lời giải thích nào ngay lập tức. Tôi hơi rối rồi. 311 tiếp tục mở rộng lý luận của mình. Tôi nghĩ cảnh sát là có thật, học sinh được kiểm tra an toàn sẽ được đưa đi. Về phần không thể liên lạc được với họ, tôi đoán là cảnh sát cấm đã họ liên lạc với bạn học bên trong để báo tin, để không làm hung thủ giết người biết được tình hình. Cũng chính là điều mà 116 đã phát hiện. Đây cũng là lý do mà bên ngoài không thể tìm thấy thông tin của hung thủ giết người, bởi vì hắn ta không phải là kẻ xâm nhập, mà chính là một trong số chúng ta. Hắn ở lại ký túc xá của chúng ta, hoặc là để giết chúng ta, hoặc là để chúng ta trở thành một phần mà cảnh sát nghi ngờ, che giấu thân phận cho hắn. Tôi lập tức phản bác rằng không có khả năng, bởi vì rõ ràng là cảnh sát bên ngoài, hắn không phải cảnh sát. Các bạn cũng biết mà, người đó kiểm tra phòng, không có đi cùng quản lý ký túc xá hoặc bất kỳ quản lý nào của trường. Những điều này đều không hợp lý. 305 cũng đồng ý với tôi. Tôi nghĩ cậu ấy nói đúng, bởi vì điều này cũng không thể giải thích được. 116 tại sao đặc biệt chọn ba chúng ta, đúng không? Nếu theo suy luận của bạn, nên là càng nhiều người càng tốt chứ. Tôi cứ tưởng có thể 116 sẽ không nói chuyện, nhưng đột nhiên cậu ta lại xuất hiện một câu như này, không phức tạp thế đâu, tôi không thông báo cho họ, vì họ ngu ngốc, tôi cần những người như các cậu giúp đỡ, những kẻ ngốc đó chỉ liên lụy chúng ta mà thôi. Tôi không hiểu cậu ta muốn nói gì. 305 và 311 đồng thời đưa ra câu hỏi như vậy, nghĩa là sao? Cậu biết chuyện gì đó à? 116 trả lời, đương nhiên biết, nhưng bây giờ vẫn chưa thể nói, bởi vì cho dù là các cậu cũng có thể không giải thích được. Tôi vội vàng buộc tội cậu ta, nói láo, không nói rõ thì chúng tôi sao có thể phán đoán được. Nhưng 116 lại chẳng để ý tôi nhắc đến 311. 311 cậu nói cho tôi xem, hai tên ngốc đó bây giờ có phải định mở cửa đi ra không? Lơ a, người ngu ngốc đó, có cố cũng chẳng thuyết phục được. 311 vô cùng bất đắc dĩ chỉ đánh ra một chữ, đúng. 116 tiếp tục hỏi,
Vậy bạn chờ xem, có phải họ đã trực tiếp biến mất rồi không? Sau khi cô ấy nói xong câu này, trong nhóm không còn ai nói chuyện nữa. Tôi cũng không dám nói một lời, lặng lẽ chờ đợi, nhưng cứ vào ngay lúc này, người quản lý lại gửi cho tôi một tin nhắn. Nếu bạn có thể nhận được, cứ coi như bên ngoài có hung thủ giết người đi, nhưng đừng mở cửa ra ngoài. Câu nói này của bà ấy phải chăng có nghĩa là hung thủ giết người là giả, nhưng sao lại không cho tôi ra ngoài? Bên ngoài còn có thứ gì đáng sợ hơn cả hung thủ giết người sao? Hơn nữa thái độ của bà ấy thay đổi cũng quá đột ngột. Rõ ràng trước đây, bà ấy còn bảo tôi phải mở cửa, bảo tôi chấp nhận sự kiểm tra của cảnh sát. Chưa đầy 30 phút, tại sao sự tương phản giữa trước và sau lại lớn như vậy? Tất cả những gì tôi có thể nghĩ là chắc có chuyện gì đó đã xảy ra trong 30 phút này. Chuyện lớn đó là gì tôi không biết, nhưng những gì xảy ra tiếp theo đã được xác nhận. Quản lý không nói dối tôi, bởi vì 311 cuối cùng cũng ném ra một câu ở nhóm. Trời đất, họ thực sự biến mất rồi. Tin nhắn không trả lời, gọi lại cũng không nghe. Đây rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi cũng đang lặng lẽ chờ câu trả lời của 116, đồng thời cũng đang nghĩ về một điều. Người quản lý nói với tôi cứ coi như bên ngoài thật sự là tội phạm giết người đi, đừng mở cửa. Không phải cũng vừa vặn là để tránh tôi cũng giống như họ đột nhiên biến mất sao? Nhưng tại sao lại như vậy? Bà ấy đưa ra thông báo có cảnh sát đến kiểm tra, trên thực tế là đang đứng đối lập với chúng tôi, bởi vì sau khi mở cửa có thể sẽ bị giết. Hugo ít nhất sẽ giống như những bạn học bị mất tích khác, biến mất một cách kỳ lạ. Nhưng lúc này bà ấy lại chủ động khuyên tôi, giúp tôi tránh khỏi hiểm nguy. Tôi thực sự không hiểu, bà ấy là người tốt hay người xấu? Giống như tôi nghi ngờ 116. Tôi cũng không biết cậu ta là người tốt hay người xấu. Cậu ta dường như biết nhiều điều mà chúng tôi không biết, mà giờ phút này cậu ta cũng chậm trễ không đưa ra lời giải thích. 311 vẫn là không chịu nổi, lại là nhắc tên 116 chất vấn cậu ta. Nói gì đi chứ? Sao cậu biết họ sẽ biến mất ngay khi mở cửa ra? 116 cuối cùng cũng lên tiếng, nhưng lại nói một câu kỳ lạ. Tôi đang sắp xếp lại ngôn ngữ để có thể giải thích cho các bạn. Trước hết, tôi hỏi bạn có tin vào siêu nhiên không? 305 cũng không nhịn được châm biếm cậu ta. Sao vậy? Không thể giải thích được nữa, nên bắt đầu nói đến ma quỷ phải không? Trong lời nói của 305 luôn nghĩ rằng tất cả những điều này hoặc là do 116 giở trò, hoặc là cậu ta là đồng phạm. Nhưng 116 không để ý đến sự châm biếm của 305, mà là giải thích nghiêm túc. Không phải quỷ thần, đó là siêu nhiên, ít nhất là một cái gì đó chúng ta không thể giải thích. Vấn đề là bạn có nguyện ý nghe không? Cả nhóm lại im lặng. Như 116 đã nói, chúng tôi không phải là những kẻ ngu ngốc, mọi người sẽ suy nghĩ kỹ trước khi hành động. Nhưng những gì xảy ra tối nay thật kỳ lạ. Và ngay lúc này, 305 đột nhiên gửi lời mời kết bạn với tôi, chưa đến 5 giây tôi đã chấp nhận. Cậu ta vừa mở miệng câu đầu tiên đã hỏi tôi có cách để 116 nói sự thật. Cậu muốn nghe không? Câu nói này cũng không bình thường, bởi vì 116 đã bày tỏ sự sẵn sàng giải thích trong nhóm rồi. Vấn đề là chúng tôi nghe xong có muốn tin không? Nhưng câu nói 305 lại càng giống như đang nói 116 trong nhóm nhất định sẽ nói dối, và cậu ấy có cách để khiến cô ấy nói sự thật. Hơn nữa quá trình này rất có thể cần tôi giúp đỡ, cho nên mời thêm tôi một cách riêng tư. Trong khi tôi vẫn đang suy nghĩ, 305 dường như là để thuyết phục tôi, lại gửi tin nhắn nói với tôi nghi ngờ cậu ta đang đưa chúng ta vào một cái hố. Cậu ta chắc chắn có âm mưu, tôi không nghi ngờ điều đó. Ngoài ra còn có chuyện về quản lý giả mà tôi chưa biết rõ. Chúng tôi rất cần một số tiến độ rõ ràng. Vì vậy, tôi cũng trả lời cậu ấy rằng tôi cũng cảm thấy giống như vậy với bạn. Thêm bạn với tôi không phải chỉ để nói với tôi những gì bạn nghĩ đâu nhỉ? Bạn muốn làm gì? 305 thẳng thắn nói. Đúng vậy, chuyện này chỉ có bạn mới có thể làm. Tôi và 311 rõ ràng đã đứng về phía đối lập của cậu ta. Chỉ có bạn là trung lập. Thực ra tôi đã đoán được điều này rồi. Đây cũng là lý do tôi giữ thái độ trung lập. Thế là tôi lặng lẽ chờ đợi chỉ dẫn của 305. Không bao lâu, tin nhắn của cậu ấy cuối cùng cũng đến. Bạn gửi tin nhắn riêng hỏi cậu ta tại sao cậu ta biết nội tình mà không sớm chạy đi. Mục đích cậu ta ở lại là gì? Quả nhiên là một câu hỏi hay. Chỉ cần tìm ra mục đích của 116, có lẽ chúng tôi có thể thuận thế giải các câu đố khác. Tôi không nghĩ nhiều, trực tiếp gửi tin nhắn như vậy với 116. Nếu cậu đã biết trước câu chuyện bên trong, hơn nữa nội tình còn là thứ siêu nhiên gây ra, vậy tại sao cậu lại ở lại? Nhưng điều tôi không ngờ là 116 lại trực tiếp hỏi lại tôi làm sao cậu lại phán đoán tôi biết trước sự tình bên trong. Lưng tôi lạnh buốt, trên người còn nổi da gà nữa. Đúng vậy, 116 không nói là cậu ta biết trước. Tôi thậm chí xem lại lịch sử trò chuyện trong nhóm, 116 thực sự không thể hiện ý nghĩa như vậy. Cũng có thể cô ấy là trong quá trình diễn ra những điều kỳ lạ tối nay đã trải qua một số điều chúng tôi chưa từng trải qua, cho nên mới lần mò ra được. Vậy thì làm thế nào mà 305 đoán được điều này? Đặc biệt là câu hỏi tu từ mà 116 vừa hỏi, chắc là 305 đoán không sai. Vì vậy, có lẽ 305 không phải là một phỏng đoán, mà là cậu ta thật sự biết. 116 là sớm đã biết nội tình gì đó rồi. Nhưng điều này khiến tôi gặp rắc rối lớn hơn. Không chỉ có 116 biết những gì tôi không biết, ngay cả 305 cũng biết những điều tôi không biết. Thì ra, người hai bên này đều không hoàn toàn thành thật với nhau. Trong khoảnh khắc đó, tôi cảm thấy như bị mắc kẹt ở giữa. Nếu một người trong số chúng tôi bị bỏ rơi, vậy chắc là tôi không thể thoát rồi. Cho nên tôi phải tự cứu mình. Tôi nghĩ một hồi mới trả lời 116, bởi vì tôi cũng có thể biết một số những điều cậu không biết. Chúng ta phải nói chuyện thành thật với nhau. 116 không trả lời tin nhắn của tôi ngay lập tức. Tôi biết cậu ấy đang suy nghĩ, bởi vì câu nói này của tôi thực sự là một trò bịp bợm. Tôi muốn đấu với họ, lợi thế duy nhất chỉ có thể là tôi đã nói thêm 2 câu với dì quản lý. Nói đến đây, nhân tiện tôi cũng trả lời một tin nhắn cho người quản lý. Tôi không hiểu tại sao dì lại bảo tôi mở cửa, sau đó lại bảo tôi đừng ra ngoài. Nhưng tôi có thể nói với dì, tôi đã biết dì không còn là quản lý nữa. Vì vậy, dì phải nói với tôi, tối nay rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Nhưng điều tôi không ngờ là quản lý thực sự trả lời tôi trước. Cô có phải bị ngốc không? Tôi chính là tôi. Sáng nay tôi còn đến ký túc xá của cô, nhắc nhở cô giữ gìn vệ sinh thật tốt. Cô quên rồi à? Chuyện xảy ra tối nay, nó nằm ngoài tầm kiểm soát.
bảo cô đừng ra ngoài thì đừng ra ngoài là chết chắc. Tin nhắn này lại làm tôi chết lặng. Bà ấy thật sự là quản lý, bởi vì sáng nay bà ta thực sự đến kiểm tra ký túc xá, cũng nói về vấn đề vệ sinh ký túc xá của tôi. Tôi hoàn toàn không thể hiểu được nữa chuyện gì đã xảy ra tối nay. Đúng lúc này 116 trả lời tôi nói, được rồi, vậy chúng ta sẽ trao đổi thông tin. Dù sao, tôi cũng phải trông cậy vào sự giúp đỡ của một trong các bạn mới có thể trốn thoát được. Tôi vội vàng thúc giục cô ấy nhanh nói. Cô ấy cũng nói từng câu một, bởi vì cái gọi là kẻ giết người ở bên ngoài tối nay thực ra không phải là kẻ giết người, mà là một loại virus. Chính xác mà nói, có lẽ là Silver Jersey. Người bình thường chỉ cần bị nhiễm, cơ thể sẽ tan rã trong vài giây, biến thành hư vô. Vì vậy, cậu đã hiểu tại sao hai tên ngốc đó sau khi mở cửa và đi ra ngoài đã biến mất ngay lập tức chưa? Không sai, họ đã bị nhiễm loại Silver Jersey đó, vì vậy đã biến mất ngay lập tức. Bởi vì virus này chưa từng tồn tại trên thế giới, cho nên tôi mới nói là hiện tượng siêu nhiên. Bởi vì không ai có thể hiểu được sự tồn tại của loại virus này. Hơn nữa tôi đã chọn hợp tác với cậu, cũng đã nói thật với cậu rồi. Tôi cũng giống như các cậu, không phải không có lý do đâu. Người mang virus rất khó nắm bắt, chỉ cần bị hắn phát hiện thì chết chắc. Làm thế nào tôi có thể trốn thoát trong tình huống này? Câu trả lời dĩ nhiên là tôi cần nạn nhân để dẫn đường cho tôi. Những người này không thể quá ngu ngốc, nếu không sẽ giống như hai tên ngốc đó, hoảng sợ liền chạy ra ngoài. Tự mình chết thì cũng thôi đi, có khi còn liên lụy đến người khác. Cậu đã hiểu chưa? Khi tôi nói với cậu những lời này, có nghĩa là hai người ở tầng 3, một người đã là kẻ xui xẻo rồi. Tôi nói xong rồi, cậu có thể cho tôi biết ngay bây giờ, cậu có thông tin gì không? Tôi lại ngạc nhiên, tôi không thể tin tất cả những gì 116 nói. Tôi thậm chí còn ngây ngốc hỏi lại cậu ta một câu, những gì bạn nói đều là lừa dối tôi thôi, đúng không? Cô ấy lại vô cùng nghiêm túc phủ định. Đương nhiên không phải rồi, lúc đầu tôi cũng không tin, nhưng bạn biết virus này vì sao gọi là virus mặt trăng 3 không? Bạn có thể ra ngoài ban công ngay bây giờ, nhìn lên bầu trời và tìm mặt trăng. Nhìn thấy câu này, tôi lập tức chạy ra ban công, qua lời chống trộm giày. Tôi nhìn thấy những vầng trăng lặng lẽ treo trên bầu trời. Đúng vậy, các mặt trăng, trên bầu trời có 3 mặt trăng. Nhìn thấy cảnh tượng ảo tưởng này và gió lạnh ập đến, tôi không thể không run rẩy. Thấy trăng rồi đúng không? Thế nên cậu có thể hiểu, cái mà tôi gọi là hiện tượng siêu nhiên, nó có nghĩa là gì rồi chứ? Tôi nhớ tôi đã gọi cảnh sát trước đó, nhưng không có tin tức gì về chuyện này. Cảnh sát em là sẽ không đến rồi, tất cả điều này quá kỳ lạ rồi. Mà 116 cũng đang thúc giục tôi. Trả lời tin nhắn, mau cho tôi biết những gì bạn biết. Cũng không biết chúng ta còn bao nhiêu thời gian, nhưng đây là vấn đề sống chết. Đừng quá hoảng sợ. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình điện thoại, trong lòng có một tia sợ hãi. 116 biết quá nhiều, có thể còn biết nhiều hơn những gì cậu ấy nói. Cậu ta không có lý do gì để đặt cược cùng một lúc chia sẻ với tôi, vì vậy tôi không thể cho cậu ta biết tôi vừa nói dối cậu ta, nếu không cậu ta chắc chắn sẽ chiếu cố tôi, mà không có sự hướng dẫn của cô ấy, tôi em là không thể nào sống nổi. Tôi nhanh chóng suy nghĩ, chỉ có thể nói với cậu ta, tôi vẫn luôn giữ liên lạc với quản lý ký túc xá. Tôi có thể chắc chắn rằng dự đoán trước đây của bạn là sai, bà ấy chính là quản lý. Tôi vẫn đang suy nghĩ tiếp theo nên viết cái gì nói cho cậu ta biết, không ngờ cậu ấy lại vô cùng phấn khích trả lời tôi, không thể nào. Tôi đã giải thích tình hình của mình cho bà ấy. Thật đấy, bên kia có thể nói ra sáng nay đến kiểm tra vệ sinh phòng, nói với tôi những lời chân thật, một từ cũng không lệch. Bà ấy nhất định là chủ nhà. Nhưng 116 lại hỏi tôi, bạn nghĩ ai nói với tôi về thông tin của virus mặt trăng 3? Tôi ngơ luôn rồi, vội hỏi lại, chẳng lẽ là quản lý ký túc xá? Cô ấy gửi cho tôi thêm vài tin nhắn nữa, không sai chính là bà ấy. Khi tôi nói chuyện với bà ấy, tôi còn cố ý xác minh, bà ấy hoàn toàn không nhớ đã nói gì với tôi, thậm chí sáng nay nói với tôi những gì cũng đã quên hết. Bà ấy tuyệt đối không phải là quản lý. Tôi bị sốc không biết trả lời thế nào, bởi vì 116 không cần phải nói dối tôi, nhưng tại sao kết quả xác minh của cậu ta và tôi lại khác nhau nhiều như vậy? Tôi đã xem lại những gì đã xảy ra tối nay, quyết định bỏ qua chuyện của quản lý trước, cho dù đó có phải là bà ấy thật hay không. Tôi nghĩ điều quan trọng hơn là phải tìm ra người quản lý nói chuyện với chúng tôi là người tốt hay người xấu. Sau đó tôi liên tục gửi tin nhắn hỏi 116. Bà ấy đã nói với tôi rất nhiều thông tin, nhưng bạn đã bao giờ nghĩ những gì bà ta làm luôn mâu thuẫn? Theo như tình hình hiện tại, cái gọi là người mang virus đó, khả năng lớn nhất là tên cảnh sát giả đó, phải không? Mà người này lại là quản lý ký túc xá sắp xếp đến kiểm tra. Tại sao bà ấy lại vừa sắp xếp người muốn hại chết chúng ta đến ký túc xá, vừa nói cho bạn biết sự thật của chuyện này? Bạn đã bao giờ nghĩ về điều đó chưa? 116 biểu thị, điều này tôi cũng chưa có thời gian để hỏi, vì vậy tôi không biết, nhưng tất cả những gì bà ấy nói, tất cả đều phù hợp với tình huống chúng ta đang gặp phải bây giờ, cho nên uy tín rất cao. Tôi sửng sốt, lập tức hỏi lại, không kịp hỏi là ý gì. Cô ấy cũng tỏ ra rất sốc, chẳng lẽ bạn còn có thể liên hệ với quản lý ký túc xá sao? Bà ấy mất liên lạc với tôi rồi, tôi gửi tin nhắn gì bà ấy cũng không trả lời tôi nữa, mất liên lạc. Tôi quay lại vào hộp trò chuyện với người quản lý ký túc xá. Bà ấy 10 phút trước còn gửi tin nhắn cảnh báo tôi không được ra ngoài. Rõ ràng là bà ấy không mất liên lạc, nhưng biết rõ tôi có liên lạc với quản lý ký túc xá. 116 không đến mức công khai lừa dối tôi không phải sao? Vậy chuyện gì đang xảy ra? Tôi không thể không gửi tin nhắn cho người quản lý ký túc xá, hỏi bà ta, bà rốt cuộc là ai? Sao lại biết nhiều như vậy? 116 nói mất liên lạc với bà là chuyện gì? Rốt cuộc tối nay đã xảy ra chuyện gì? Nhưng đợi rất lâu rồi, vẫn không thấy bà ấy gửi lại tin nhắn cho tôi. Thậm chí 305 cuối cùng không thể không thúc giục tôi. Thế nào rồi? Cậu ta đã nói ra điều gì chưa? Tôi biết đến lượt tôi phải lựa chọn, mà quyết định của tôi sẽ trực tiếp dẫn đến việc 305 và 311 có thể sống sót hay không.